Chào cả nhà, hôm nay mình ăn cơm cháy chiên với lại phô mai đó mấy bạn. Và trong đây thì nó có chà bông và có nhiều cái hành phi, rồi mình bỏ cái mực khô mực á, và có trứng ở trên đây nữa ha, rồi có mỡ hành, rồi mình có bỏ rau răm nè, đó có rau răm nữa và tương ớt, rồi mình bỏ một miếng phô mai, rồi mình bỏ một miếng mayonnaise á. Mời cả nhà cùng ăn ha. Hôm nay đang thèm cho nên là chiên ăn luôn đó. Nè cả nhà, ngon chưa? Nó thơm thơm béo béo, bùi bùi cay cay, ngọt ngọt mặn mặn của cái chà bông, đúng không? Của hành lá, rồi của trứng. Tuyệt vời đúng mấy bạn, ngon quá. Ngon quá. Ngon quá. Cắn cái nào là đã cái đó. Ngon quá.
tưởng không ngon mà ngon không tưởng mà. Ngon tuyệt vời, ông mặt trời luôn. Mà cái này làm dưới 10 phút luôn các bạn. Rất là dễ làm luôn á. Ăn. Cảm ơn các bạn nha đã theo dõi cái kênh ngày hôm nay, và hẹn gặp các bạn vào cái video tiếp theo nha. Chúc các bạn một ngày cuối tuần vui vẻ, hoặc là một ngày đầu tuần, hoặc là nguyên tuần vui vẻ nha. Rồi, chào tạm biệt.